Xin chào các bạn, xa lộ liên tiểu bang H3 ở Hawaii không chỉ là một con đường thông thường mà còn là một biểu tượng của sự táo bạo, tranh cãi và dĩ nhiên là đắt đỏ không tưởng. Nó nằm vắt ngang những ngọn núi hùng vĩ, xuyên qua các khu rừng nhiệt đới tươi tốt và len lỏi qua các thung lũng sâu. Tuy nhiên, để trở thành biểu tượng của sự tiện lợi, dự án này đã vấp phải hàng loạt phản đối từ cộng đồng bản địa Hawaii. Những người cho rằng nó xâm phạm đến đất đai linh thiêng cũng như phá vỡ hệ sinh thái tự nhiên. Hơn nữa, việc thi công qua địa hình hiểm trở đã tốn nhiều thời gian, cùng với yêu cầu xây thêm cầu và đường hầm hiện đại đã khiến chi phí đội lên hơn 18 lần so với ước tính ban đầu. Và trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về những điều khiến H3 trở thành tuyến đường cao tốc đắt đỏ bậc nhất nước Mỹ nha. Địa thế tuyệt đẹp. Xa lộ liên tiểu bang H3 hay còn được gọi là xa lộ cao tốc John A. Byrne, dựa theo tên vị thống đốc thứ hai của Hawaii, người đã lãnh đạo tiểu bang này từ năm 1962 đến năm 1974. Nằm tại thiên đường du lịch nên khi nhìn từ trên cao xuống thì H3 giống như một dải lụa trắng mềm mại đang len lỏi qua các dãy núi. Tuyến đường này dài 24,66 km và nằm hoàn toàn trong tiểu bang Hawaii trên đảo Oahu. Bắt đầu ở Halawa, nơi chỉ cách sân bay Honolulu 4 km. Đây là một trong những tuyến đường đẹp nhất dọc theo hệ thống xa lộ liên tiểu bang. Tuyến đường H3 ban đầu được xây dựng để phục vụ mục đích quân sự, nhằm rút ngắn thời gian di chuyển giữa căn cứ không quân Wheeler, căn cứ hải quân Trân Châu Cảng và căn cứ không quân Hickam ở phía nam của hòn đảo Honolulu, đến căn cứ thủy quân lục chiến Hawaii trên bán đảo Mokapu. Ngoài khả năng tiếp cận quốc phòng, nó còn mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho dân cư và du khách, giúp cải thiện đáng kể an toàn giao thông và nâng cao trải nghiệm di chuyển trên đảo Oahu. Cụ thể, nó sẽ giúp giảm bớt những khúc cua hẹp và dốc của hai đường cao tốc khác khi băng qua dãy núi Koolau, nơi thường xuyên bị ảnh hưởng bởi mưa lớn và sạt lở. Nhờ thiết kế hiện đại và các đoạn hầm xuyên núi, sự xuất hiện của xa lộ liên tiểu bang H3 đã giúp giảm thiểu đáng kể những nguy cơ về tai nạn và mang lại một hành trình dễ dàng hơn cho mọi người. Tuyến đường này còn đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế và đô thị hóa tại các khu vực trung tâm và phía tây của đảo Oahu. Một ví dụ điển hình là thành phố thứ hai Kapolei, nơi được quy hoạch để trở thành trung tâm kinh tế, giáo dục và hành chính mới của đảo. Có thể thấy, việc H3 kết nối hiệu quả với các tuyến đường khác đã tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển cơ sở hạ tầng và thu hút đầu tư tại khu vực này. Nhưng điều khiến nó trở thành một kiệt tác không chỉ nằm ở công năng vượt trội mà còn ở cách mà con đường hòa mình với thiên nhiên kỳ vĩ của Hawaii. Địa hình dãy núi Koolau hiểm trở với những đỉnh núi sừng sững phủ đầy mây trắng từng là thách thức lớn cho các kỹ sư. Vậy mà H3 đã vượt qua giới hạn này để len lỏi qua những khe núi như một dải lụa mềm mại vắt ngang bầu trời. Nhìn từ xa, tuyến đường chẳng khác nào một tuyệt phẩm nghệ thuật, khiến bất kỳ ai cũng phải trầm trồ trước sự kỳ công của con người trong thiết kế và xây dựng. Cảnh quan dọc tuyến cao tốc là sự pha trộn hoàn hảo giữa núi rừng, biển cả và bầu trời. Và điểm đặc biệt của địa thế Hawaii nói chung cùng Oahu nói riêng cũng là sự hòa quyện giữa các yếu tố tự nhiên này. Khi chạy xe trên xa lộ, bạn sẽ được chiêm ngưỡng dãy núi hùng vĩ nằm sát bờ biển, các thung lũng bên dưới như những tấm thảm xanh khổng lồ trải dài và uốn lượn. Trong khi từng khúc cua và từng đoạn đường đều mang đến một góc nhìn mới, nơi bạn có thể cảm nhận được sự hùng vĩ của thiên nhiên, nhưng cũng thấy rõ sự tinh tế trong cách con người thiết kế tuyến đường này. Đáng chú ý là phần cuối của nó ở phía đông bắc dẫn đến vịnh Kaneohe, nơi cảnh sắc hoàn toàn thay đổi. Từ những ngọn núi cao chót vót, bạn sẽ dần tiến đến khu vực ven biển, nơi mặt nước trong xanh phản chiếu ánh nắng rực rỡ. Vịnh này được xem là một trong những địa điểm đẹp nhất tại Oahu, nơi các đảo nhỏ rải rác trên mặt nước và rặng san hô trải dài. Khi lái xe đến đây, bạn sẽ cảm giác như đang bước vào một bức tranh thủy mặc sống động và mọi thứ đều hoàn hảo đến từng chi tiết. Ngoài ra, thời tiết và ánh sáng trên tuyến đường cũng là một phần của trải nghiệm kỳ diệu. Hawaii vốn nổi tiếng với khí hậu nhiệt đới dễ chịu, nhưng thời tiết trên đảo Oahu có thể thay đổi nhanh chóng, nhất là khi bạn di chuyển từ bờ biển lên các vùng núi cao. Vào buổi sáng, ánh mặt trời dịu nhẹ chiếu xuyên qua những tán lá rừng, tạo nên khung cảnh lấp lánh như trong cổ tích. Đến chiều thì mây thường kéo đến bất ngờ và mang theo một cơn mưa rào nhẹ. Nhưng điều kỳ diệu là sau mỗi cơn mưa, cầu vồng lại xuất hiện và làm sáng bừng cả bầu trời. Khi lái xe trên H3, bạn có thể bắt gặp khoảnh khắc cầu vồng bắc ngang qua những ngọn núi. Đây là một cảnh tượng đẹp đến mức khó tin. Từ những dãy núi cao chót vót đến thung lũng xanh mướt,
từ ánh sáng lấp lánh buổi sáng đến những cơn mưa chiều bất chợt. Tất cả đã tạo nên một bức tranh sống động mà chỉ nơi đây mới có. H3 không chỉ là con đường kết nối các địa điểm mà còn là sợi dây gắn kết con người với thiên nhiên, để mỗi người khi đi qua đều cảm nhận được sự kỳ diệu của tạo hóa. Đó chính là giá trị mà địa thế tuyệt đẹp của tuyến đường này mang lại. Thời gian thi công kéo dài. Mặc dù sở hữu vẻ đẹp kỳ vĩ, nhưng xa lộ này lại có một quá trình xây dựng gặp nhiều trở ngại khi kéo dài suốt 37 năm, với những khó khăn về mặt kỹ thuật và các tranh cãi gay gắt liên quan đến môi trường và văn hóa. Vào những năm 1960, khi chiến tranh lạnh đang ở sự cao trào, và vài năm sau thì Hawaii được tuyên bố là một tiểu bang, đồng thời dự án xây dựng xa lộ liên tiểu bang này cũng được cấp phép. Khi ấy, mục đích chính của nó là nhằm tạo điều kiện cho việc mở rộng quân đội Mỹ ở Thái Bình Dương. Xa lộ được kỳ vọng sẽ trở thành huyết mạch chiến lược, kết nối các căn cứ quân sự quan trọng và đảm bảo khả năng vận chuyển quân đội cũng như khí tài trong trường hợp xảy ra Thế chiến thứ 3. Dự án nhanh chóng nhận được sự ủng hộ từ các cựu chiến binh Thế chiến 2 và giới quân sự, bởi họ coi đây là biểu tượng của sức mạnh và sự sẵn sàng chiến đấu. Tuy nhiên, giấc mơ về một con đường hoàn hảo đã không diễn ra suôn sẻ, khi mà vào năm 1970, Tổng thống Richard Nixon đã ký đạo luật chính sách môi trường quốc gia để yêu cầu chính phủ liên bang đưa ra các tuyên bố về những tác động của đường cao tốc đến với môi trường. Vì vậy, việc xây dựng bắt đầu bị ngưng trệ. Đặc biệt, các nhà hoạt động môi trường, người muốn bảo tồn môi trường tự nhiên và cả cộng đồng Hawaii bản địa cũng phản đối kịch liệt, vì họ cho rằng việc xây dựng đường cao tốc chính là sự xúc phạm đến thần linh, sự tôn nghiêm của vùng đất và làm tổn hại đến hệ sinh thái. Đến khi những nhà hoạt động giành chiến thắng tại tòa thì một làn sóng phản đối khác lại xuất hiện, đó là các chủ đất giàu có cũng muốn đấu tranh cho mảnh đất của mình. Trong đó, gia đình Damon sở hữu hầu hết đất ở thung lũng Mauna Loa, nơi dự kiến tuyến đường H3 sẽ đi qua, đã vận động chính quyền Nixon để tuyến đường cắt qua thung lũng Halawa lân cận. Cụ thể, họ đã thành lập quỹ vườn Mauna Loa và nộp đơn lên Bộ Nội vụ Mỹ cũng như Văn phòng Bảo tồn lịch sử tiểu bang Hawaii để khu vực này được tuyên bố là địa danh lịch sử quốc gia. Dựa trên một tảng đá khổng lồ với các khắc tích Hawaii cổ xưa được cho là linh thiêng, nhà Damon đã thành công trong việc đưa thung lũng vào sổ đăng ký địa điểm lịch sử quốc gia vào năm 1977. Điều này buộc dự án H3 phải tìm một tuyến đường thay thế. Và khi tuyến đường thung lũng Bắc Halawa được chọn, nó cũng gặp vấn đề tương tự như Mauna Loa. Việc xây dựng trong khu vực sẽ phá hủy rừng và thực vật bản địa, đồng thời xúc phạm đất đai của người Hawaii. Những rắc rối này đã khiến H3 bị kẹt trong vũng lầy pháp lý, với nhiều vụ kiện của người dân bản địa chống lại tiểu bang và buộc dự án phải tạm dừng do các mối lo ngại về môi trường. Trước những thách thức bủa vây và tưởng chừng dự án sẽ bị loại bỏ, thì vào năm 1986, Thượng nghị sĩ Daniel Inouye, một người Mỹ gốc Nhật sinh ra tại Hawaii, đã thực hiện một hành động cực kỳ táo bạo khi ông thúc đẩy Quốc hội để thông qua một dự luật miễn trừ liên bang chưa từng có tiền lệ. Nó sẽ cho phép đường cao tốc được xây dựng mà không vấp phải một dự luật môi trường nào. Đến ngày 23 tháng 9, ngài thượng nghị sĩ đã thành công khi Thượng viện Mỹ bỏ phiếu ủng hộ việc miễn trừ cho dự án H3 như một bổ sung cho điều khoản trong ngân sách của Bộ Quốc phòng. Đồng thời vào tháng 10 năm 1986, Tổng thống Ronald Reagan đã ký dự luật thành luật và cho phép tuyến đường này được phép tự do xây dựng. Tòa án quận liên bang cũng bác bỏ các vụ kiện dừng H3 và vào năm 1987 thì Văn phòng các vấn đề Hawaii cũng dỡ bỏ tất cả các lệnh có hiệu lực từ ngày 15 tháng 6 năm đó. Khi này, H3 sẽ là một khối liền mạch cắt ngang qua thung lũng Halawa, dãy núi Ko'olau và thung lũng Haiku ở phía đối diện trước khi uốn lượn xuống Kaneohe. Có thể thấy, chính những ảnh hưởng chính trị đáng kể của ông đã giúp nguồn tài trợ cho tuyến cao tốc của liên bang được tồn tại. Nhưng nó cũng dẫn đến sự mỉa mai dành cho thượng nghị sĩ khi nhiều người gọi xa lộ này với cái tên là đường cao tốc của Danny. Tuyến cao tốc đắt đỏ bậc nhất của Mỹ. Vào năm 1989, dự án chính thức được khởi công bằng việc cho nổ tung một phần dãy núi Ko'olau. Hành động này đã phá hủy hệ thống canh tác tưới tiêu phức tạp, cấu trúc ruộng bậc thang từng được dùng để canh tác khoai lang, cùng nhiều thực phẩm chủ lực khác trong chế độ ăn uống của người Polynesia. Ngoài ra, nó đã phá hủy một số đền thờ và gò mộ. Thậm chí để công trình có thể hoạt động một cách trơn tru, ông Inouye đã cho bảo tàng Bishop thực hiện nghiên cứu lịch sử và khảo cổ học cho tuyến đường. Kết quả là không có địa điểm khảo cổ nào tồn tại trong hành lang đường cao tốc. Vậy nên dự án được bật đèn xanh một cách tích cực. Nhưng H3 vẫn phải đối mặt với không ít trở ngại trong quá trình thi công.
khi người dân ở đây cho rằng đường cao tốc này sẽ bị nguyền rủa vì nó đã phá hủy các địa điểm tôn giáo quan trọng và người nào đi qua đây sẽ gặp bất trắc. Sau tất cả thì công trình bổ trợ và cũng là kỳ tích đầu tiên đã được xây dựng thành công, đó là đường hầm Hospital Rock. Nó có chiều dài khoảng 210 m với các lối ra vào riêng biệt. Đây là dạng đường hầm cắt và che đậy đi xuyên qua ngọn núi với một lớp bê tông bao quanh để bảo vệ đoạn đường. Ước tính chi phí để hoàn thành nó là 18 triệu đô. Một trong những điểm nhấn đặc biệt của xa lộ này chính là đường hầm Tetsuo Harano hay còn gọi là đường hầm H3. Đây là phần quan trọng nhất và cũng là thử thách lớn nhất trong quá trình xây dựng. Nó là đường hầm đôi dài hơn 1.500 m với 2 làn xe ở mỗi hầm và được đào xuyên qua thung lũng Oahu. Tuy nhiên, đất ở đây là sự lắng đọng của các lớp ba gian khá mỏng, vì vậy để hoàn thành công việc, các kỹ sư phải sử dụng một đường hầm thăm dò bổ sung nằm bên dưới và giữa hai đường hầm chính. Qua đó ước tính các phương pháp đào hầm hiệu quả nhất về chi phí, đo mực nước ngầm và tìm các chi tiết cần thiết nhằm thực hiện những bước xây dựng cuối cùng. Nhưng tình trạng nước lọc qua đá xốp và gây nên vấn đề nhỏ giọt vẫn diễn ra. Để kiểm soát tình trạng này, một màng chống thấm đã được phun vào lớp lót bê tông dày 0,3 m. Bước đầu tiên trong việc xây hầm là sử dụng chất nổ để phá vỡ lớp cấu trúc ban đầu. Tiếp theo, họ đổ xuống đường hầm một hỗn hợp tạm thời của vải hàn và vữa xi măng. Các lỗ thông gió cũng được tạo ra để lưu thông không khí và giảm thiểu nguy cơ ngạt khí. Các công nghệ tiên tiến nhất thời đó đã được áp dụng, bao gồm máy đào hầm tự động giúp tăng tốc độ thi công và đảm bảo độ chính xác, cùng với các hệ thống giám sát địa chất hiện đại để theo dõi và phân tích tình trạng nền đất nhằm đảm bảo an toàn trong quá trình đào hầm. Quá trình này tiêu tốn 12 triệu đô la Mỹ. Điều phức tạp hơn là quá trình đào hầm chính được chia thành hai hợp đồng. Một hợp đồng bắt đầu từ phía Halawa, do liên doanh của các nhà thầu được gọi là H3 TNL tiến hành đào từ tháng 1 năm 1991 với gói thầu 89 triệu đô. Một liên doanh khác có tên là Transcoolao bắt đầu đào từ phía Haiku vào tháng 10 năm 1990 với mức giá 108 triệu đô. Mặt khác, việc vận chuyển nguyên vật liệu để xây dựng xa lộ H3 trên đảo Oahu đòi hỏi một kế hoạch chi tiết và sự phối hợp chặt chẽ giữa nhiều phương thức vận chuyển. Để đưa xi măng, cốt thép và thiết bị nặng từ đất liền ra đảo, các tàu chở hàng và xà lan đã được sử dụng. Sau đó hàng hóa được dỡ xuống và tiếp tục vận chuyển bằng xe tải đến công trường. Đối với những vật liệu đặc biệt cần gấp hoặc ở những khu vực khó tiếp cận, thì máy bay và trực thăng đôi khi cũng được huy động. Cùng với đó thì các mỏ đá và khu vực khai thác tại chỗ trên đảo đã được tận dụng nhằm giúp giảm bớt chi phí trong việc di chuyển nguyên vật liệu. Mặc dù quá trình thi công gặp không ít khó khăn, từ nguy cơ sạt lở đến áp lực phải bảo vệ hệ sinh thái núi Ko'olau, nhưng bằng cách áp dụng các biện pháp bảo vệ môi trường như xây dựng hệ thống thoát nước và kiểm soát bụi, các kỹ sư đã đảm bảo rằng dự án không gây ảnh hưởng tiêu cực lớn đến khu vực xung quanh. Hai cổng của đường hầm giống một ngôi nhà 4 tầng có hệ thống đèn đường hầm chuyển tiếp, quạt hút, hộp cuộc gọi khẩn cấp, lối đi ngang, biển báo thông báo đường cao tốc, thiết bị kiểm soát làn đường, lỗ thông hơi, cống thoát nước, hộp chữa cháy, máy dò vòng từ, máy dò carbon dioxide, máy dò khói, tín hiệu giao thông, máy quay an ninh, vỉa hè và trạm thời tiết. Ngoài các đường hầm thì H3 còn nổi tiếng với dự án cầu cạn ấn tượng băng qua các thung lũng sâu và rừng nhiệt đới rậm rạp. Đặc biệt nhất là cầu cạn Windward. Đây là một cặp cầu cạn đường cao tốc đi dọc theo rìa của dãy núi Ko'olau nằm giữa đường hầm Tetsuo Harano và đường hầm Hospital Rock. Nhưng điều khiến nó trở nên nổi tiếng đến từ cấu trúc hình vòm gồm 23 bộ trụ có chiều cao từ 3,65 đến 48,8 m và tổng chiều dài lên đến 2.000 m. Do đó, đây chính là một trong những cây cầu dài nhất ở Hawaii và một kỳ quan kỹ thuật của tiểu bang. Sau khi hoàn thành các dự án trên thì còn một số vấn đề phát sinh khác liên quan đến đoạn đường đi qua thung lũng Haiku, vì cầu cạn đi bên dưới anten của một trạm phát sóng vô tuyến Omega của lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ, còn gọi tắt là USCG, nên đã gây ra nhiều tranh cãi. Hiệp hội rừng H3 cùng những người phản đối đã khẳng định có hai mối đe dọa đến từ hệ thống này. Một là bức xạ điện từ của trạm sẽ tăng nguy cơ xảy ra giật điện, thậm chí có thể tác động tiêu cực đến sức khỏe của công nhân xây dựng cũng như người tham gia giao thông. Ngoài ra, nếu các giá đỡ bị hỏng, các dây cáp nặng sẽ rơi xuống đường cao tốc và có khả năng gây thương tích nghiêm trọng. Vậy nên USCG đã quyết định đóng cửa trạm vào tháng 12 năm 1996 và đến cuối tháng 9 năm 1997 họ ủy quyền các điều phối viên H3 để có thể tháo dỡ toàn bộ anten trước khi đường cao tốc mở cửa.
Sau 37 năm, xa lộ liên tiểu bang H3 mở cửa hoàn toàn vào ngày 12 tháng 12 năm 1997 với tổng kinh phí lên đến 1,3 tỷ đô, tương đương 2,57 tỷ đô năm 2025. Như vậy, ước tính một đoạn đường dài 1,8 km sẽ tiêu tốn 80 triệu đô vào thời điểm xây dựng. Đường cao tốc bao gồm một trung tâm điều hành giao thông hiện đại để giám sát tình trạng giao thông trong đường hầm và có thể phát hiện các phương tiện bị chết máy, hỏa hoạn xe cộ và va chạm. Hơn thế nữa, người vận hành hệ thống còn có khả năng ghi đè lên sóng AM/FM và tần số vô tuyến hai chiều để truyền tải thông điệp cần thiết bằng giọng nói đến bất kỳ phương tiện nào có radio hoạt động. Sự thành công của hệ thống quản lý giao thông tại con đường cao tốc H3 được xem như kiểu mẫu cho các chương trình quản lý giao thông trên toàn tiểu bang Hawaii trong tương lai. Vì vậy, nó đã trở thành một biểu tượng của sự kết nối và phát triển tại tiểu bang này. Tác động của H3 đến kinh tế. Tuyến đường cao tốc H3 không chỉ được biết đến như một kỳ quan về kỹ thuật và môi trường mà còn là một dự án mang lại những lợi ích kinh tế to lớn. Từ việc kết nối các vùng đất chiến lược, thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương đến việc cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân, H3 đã chứng minh giá trị vượt xa chi phí khổng lồ bỏ ra để xây dựng. Như đã đề cập ở trên, tuyến đường được xây dựng với mục đích kết nối các khu quân sự với nhau và với thiết kế hiện đại, nó đã rút ngắn đáng kể thời gian di chuyển giữa hai khu vực, từ đó tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động kinh tế, đặc biệt là thương mại và du lịch. Các doanh nghiệp vận tải, nhà cung cấp dịch vụ và các điểm du lịch đều hưởng lợi từ sự kết nối nhanh chóng cũng như sự thuận tiện mà H3 mang lại. Tuyến đường này đã góp phần thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch, một trong những ngành kinh tế chủ lực của Hawaii. Với cảnh quan thiên nhiên ngoạn mục, H3 trở thành một điểm đến không thể bỏ qua đối với du khách. Tại đây, những cây cầu cạn và đường hầm xuyên núi là điểm nhấn thu hút hàng nghìn lượt khách mỗi năm. Nhiều du khách đến Hawaii đã chọn H3 như một tuyến tham quan để trải nghiệm vẻ đẹp của đảo Oahu từ một góc nhìn hoàn toàn mới, qua đó thúc đẩy doanh thu cho ngành du lịch của địa phương. Công trình còn đóng góp vào việc tăng cường khả năng ứng phó với thiên tai và các tình huống khẩn cấp. Là một tuyến đường cao tốc hiện đại, nó được thiết kế để đảm bảo giao thông thông suốt ngay cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Điều này rất quan trọng tại một khu vực như Hawaii, nơi thường xuyên phải đối mặt với bão nhiệt đới và các nguy cơ thiên tai khác. Trong các tình huống khẩn cấp, H3 đã chứng minh vai trò không thể thay thế trong việc vận chuyển hàng cứu trợ, thiết bị và nhân lực giữa các khu vực, qua đó giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản. Hơn nữa, việc xây dựng tuyến đường này đã tạo ra nhiều việc làm cho người dân địa phương, từ giai đoạn thiết kế, thi công đến bảo trì, trong khi các doanh nghiệp trong ngành xây dựng, cung ứng vật liệu và dịch vụ liên quan cũng đều hưởng lợi lớn từ dự án này. Ngay cả sau khi hoàn thành, nhu cầu bảo trì và quản lý H3 vẫn tiếp tục mang lại cơ hội việc làm ổn định cho nhiều người. Về lâu dài, tuyến cao tốc trên còn góp phần thúc đẩy giá bất động sản tại các khu vực lân cận. Với sự cải thiện đáng kể về kết nối giao thông, các khu vực xung quanh đã trở thành điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư và người dân muốn tìm kiếm nơi ở mới. Điều này không chỉ nâng cao giá trị bất động sản mà còn tạo động lực cho sự phát triển hạ tầng và dịch vụ trong khu vực, qua đó cải thiện chất lượng sống của cư dân. Tuyến đường H3 cũng đóng vai trò quan trọng trong việc củng cố an ninh quốc phòng của Hawaii. Là nơi đặt căn cứ thủy quân lục chiến Hawaii, việc kết nối thông suốt giữa khu vực này với Honolulu thông qua H3 sẽ giúp tăng cường khả năng triển khai lực lượng và thiết bị quân sự một cách nhanh chóng. Điều đó vừa mang lại lợi ích về mặt quân sự, vừa củng cố vị thế chiến lược của Hawaii trong khu vực Thái Bình Dương. Những ảnh hưởng của H3 đối với môi trường. Mặc dù xa lộ H3 mang lại sự tiện lợi đáng kể, nhưng nó đã vấp phải không ít sự chỉ trích ngay từ khi còn trên bản vẽ. Đầu tiên, cần phải hiểu rằng, việc xây dựng các công trình hạ tầng lớn như đập, cầu hay hệ thống đường cao tốc có thể gây ra sự thay đổi lớn đối với dòng chảy tự nhiên của các con sông. Quá trình xây dựng cũng tạo nên sự thay đổi tải trọng trầm tích lơ lửng. Cụ thể, khi đất bị đào bới thì các hạt đất và đá dễ dàng bị cuốn vào dòng chảy khi trời mưa. Điều này làm tăng lượng trầm tích lơ lửng trong nước. Chúng có khả năng làm đục nước, giảm ánh sáng mặt trời đi vào tầng đáy, ảnh hưởng đến quang hợp của thực vật thủy sinh và môi trường sống của cá. Hơn nữa, trầm tích lơ lửng có thể mang theo các chất ô nhiễm như kim loại nặng hoặc hóa chất, qua đó làm giảm chất lượng nước. Dù sau khi hoàn thành công trình, nó đã trở về trạng thái ổn định ban đầu, nhưng đây vẫn là một thách thức lớn đối với khu vực có hệ sinh thái nhạy cảm. Bên cạnh đó, dãy núi Koolau vốn được biết đến là nơi cư trú của nhiều loài động thực vật đặc hữu chỉ tồn tại ở Hawaii. Nhưng quá trình nổ mìn, đào hầm và loại bỏ thảm thực vật để xây dựng đường đã làm mất đi môi trường sống tự nhiên của chúng.
Một ví dụ điển hình đó là chim sẻ Hawaii, một loài chim đặc hữu của khu vực này đã không còn được nhìn thấy tại đây và có thể đã tuyệt chủng. Trong khi những loài sinh vật khác do không thể thích nghi với sự thay đổi của môi trường đã phải tìm cách di cư hoặc cũng đang đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Như vậy, cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ của dãy núi Ko Olau đã phần nào bị phá vỡ bởi các công trình hạ tầng và làm mất đi vẻ đẹp tự nhiên vốn có của khu vực. Có thể thấy, H3 là một công trình giao thông tai tiếng với nhiều ý nghĩa chiến lược lớn về quân sự và cũng là một trong những dự án phức tạp nhất mà Hawaii từng xây dựng. Nó liên quan đến công nghệ, sự tham vấn của các chuyên gia ở nhiều lĩnh vực khác nhau, cùng các vấn đề về văn hóa, đất đai, động vật hoang dã và cả người bản địa. Sự phá hủy môi trường sống tự nhiên, thay đổi dòng chảy và suy giảm đa dạng sinh học đã khiến dự án này trở thành một minh chứng điển hình cho những thách thức của việc cân bằng giữa phát triển hạ tầng và bảo vệ môi trường. Vậy theo các bạn, công trình này có thật sự xứng đáng với con số 1,3 tỷ đô hay không? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.